Theo thông tin đăng tải, vụ tai nạn xảy ra tại Nam Định. Toàn bộ diễn biến sự việc đã được camera giám sát ghi lại. Theo đó, thời điểm xảy ra sự việc, barrier chắn tàu đã hạ xuống nhưng nhiều người vẫn cố tình vượt qua đường ray tàu. Vài giây sau, một nam thanh niên điều khiển xe máy đang di chuyển tới giữa đường ray thì bị đoàn tàu đi tới tông trúng.